Bố còn thì trời chưa sập, mẹ còn thì nhà dứt khoát vẫn là nơi để về. Cả đời bôn ba, đàn ông chúng ta thực ra chỉ nợ duy nhất bố mẹ. Ra ngoài xã hội á, người ta có thể nhìn bạn bằng nửa ánh mắt. Bạn bè có thể rời xa khi bạn trắng tay. Đó là sự sòng phẳng của đời người. Nhưng chỉ khi về nhà, thấy dáng bố mẹ vẫn ngồi đó, tự nhiên bạn sẽ thấy mình là kẻ giàu có nhất thế gian này. Cái trời chưa sập ấy, ở đây không phải là bố sẽ gánh thay bạn mọi khó khăn, mà chỉ cần ông còn đứng đó, bạn dứt khoát không được phép gục ngã. Nhà còn là nơi để về, nghĩa là dù ngoài kia có bị xã hội vùi dập tơi tả cỡ nào, bạn vẫn còn một trạm sạc bình yên để chữa lành và làm lại từ đầu. Đừng đợi đến lúc thành công rồi mới quay về, vì thời gian của bố mẹ không còn đợi bạn ở đây mãi nữa.